không có Ten Hag, chu kỳ Man United khi nào mới dừng lại? Nếu như ở một câu lạc bộ nào khác, sự thay đổi có lẽ đang đến với việc Man United chơi quá tệ một cách thường xuyên. Nhưng đây là một câu lạc bộ bị mắc kẹt trong quá trình chuyển đổi liên tục. Erik ten Hag đến Manchester United hứa hẹn sẽ truyền cảm hứng cho một di sản bóng đá chuyển tiếp trôi chảy và gay cấn. Và phải nói rằng, nhiệm vụ đã hoàn thành. Bạn chỉ cần chứng kiến Crystal Palace lao lên với tốc độ chóng mặt vào tối thứ Hai, hay Sheffield United tấn công sân Old Trafford vài tuần trước, hay đúng hơn là Coventry City trong trận bán kết FA Cup gần đây. Nhờ Ten Hag, người hâm mộ Man United đang được thưởng thức những màn phản công xa hoa gần như hàng tuần, ngay cả khi thật không may cho triển vọng công việc của Ten Hag. Hầu hết những ngày này dường như đó là thứ cảm xúc mà đối thủ của họ được truyền cảm hứng. Hãy nhớ đến chi tiết này, đây là một năm chắn 2024. Vì vậy người ta mới thảo luận xem liệu huấn luyện viên của Manchester United có nên bị sa thải hay không. Những người trước đó, David Moyes 2014, Louis van Gaal 2016, Jose Mourinho 2018, Ole Gunnar Solskjaer năm 2021 bị đại dịch, trì hoãn và Jupp Heynckes 2022 gần như chắc chắn có thể được thêm vào Ten Hag 2024. Một người là huấn luyện viên có uy tín nhưng lại không có những tố chất cần thiết để quản lý một câu lạc bộ lớn như Man United. Nếu chúng ta quan sát các con số đó thì có thể phát hiện ra, ái chà, vấn đề dường như không nằm ở huấn luyện viên kể cả khi họ tệ đến mức phải cho nghỉ việc sớm. Ten Hag nói rất nhiều về việc làm theo kế hoạch và nếu đã biết được các thời điểm thay huấn luyện viên nói trên, ông ta sẽ biết thời điểm phán xét có lẽ đã gần kề và tất nhiên sẽ có một vòng tuần hoàn mang đầy đủ tính chất để đưa đến kết thúc như vậy. Một triều đại bị thúc đẩy bởi hai trận thua choáng váng 0-4 ở London. Christian Eriksen 30 tuổi và Casemiro 32 tuổi đều lúng túng ở hàng tiền vệ. Một huấn luyện viên không có lời giải thích nào cho những gì ông ta đã hứa hẹn trước khi trận đấu bắt đầu. Thất bại này mang nhiều lỗi cá nhân. Chúng tôi đã có một kế hoạch tốt nhưng đã bỏ nó vào thùng rác, Ten Hag nói sau trận đấu đầu tiên của mình trước Brentford năm hồi 2022. Sai lầm lớn. Các cầu thủ không tuân theo kế hoạch, ông nói sau thất bại của Palace vào năm 2024. Vì vậy, ngoại trừ chiến thắng thần kỳ trong trận chung kết và Cup trước Manchester City hay sự ân xá khó có thể xảy ra bởi các ông chủ mới, Ten Hag có thể sẽ ra đi vào cuối mùa giải. Tất nhiên điều đó cũng không có gì bất ngờ. Đơn giản là Man United không thể chơi tệ như vậy, thường xuyên như vậy và rồi huấn luyện viên lại mong giữ được công việc của mình. Họ đã thua nhiều trận nhất trong bất kỳ mùa giải nào kể từ 1977 đến 78, bị thủng lưới nhiều nhất kể từ mùa giải 1976 đến 77. Sự bất lực quen thuộc hiện nay trong việc ngăn cản các đối thủ từ mạnh đến yếu sút tung mảnh lưới. Nhưng thậm chí còn nguy hiểm hơn cả số liệu thống kê là trạng thái tinh thần. Cảm giác hoảng sợ và hỗn loạn lan tỏa khắp toàn đội khi đối thủ tấn công họ. Cảnh tượng tuyệt vọng về Casemiro lao vào Michael Olise vào tối thứ Hai giống như một người đàn ông bước vào một căn phòng và ngay lập tức quên mất lý do mình bước vào đó. Tất nhiên, ai cũng biết vì sao Man United liên tục thủng lưới. Bộ ba tiền đạo dâng cao, hàng phòng ngự không thể dồn lên và những khoảng trống quá lớn mở ra ở giữa sân đến mức các tiền vệ giỏi hơn Sophie Amrabat sẽ phải chật vật để che chắn. Nghĩa là đối thủ chỉ cần thoát pressing là có 60 thước, không khí trong lành, đẹp đẽ, thoáng đáng phía trước. Tại sao các bất ổn mà ai cũng thấy rõ thì một người từng làm việc ở Bayern Munich, Ajax và PSV Eindhoven, người từng được Pep Guardiola mô tả là ứng cử viên lý tưởng để kế nhiệm ông ấy ở Manchester City, lại vẫn chưa sửa nó. Nhân sự là một lý do. Lisandro Martinez, một hậu vệ được ký hợp đồng dưới thời Ten Hag chỉ chơi 9 trận trong cả mùa giải, lúc sau 12 tại Real Malaysia không trận này. Đó là 3 trên 4 người tuyến sau được lựa chọn đầu tiên của Ten Hag. Khi họ vắng mặt, ông ta chỉ còn lại những hậu vệ chấp vá như Evanser, Victor Lindelof và Harry Maguire, hoặc những người không phải hậu vệ chuyên biệt như Amrabat và Casemiro. Vậy câu hỏi là một huấn luyện viên giỏi phải biết liệu cơm các mắm chớ. Nhân sự thiếu hay không phù hợp thì mới cần tài nghệ huấn luyện viên. Và chúng ta đến với điều mà Mourinho đã diễn đạt rất hay là di sản bóng đá. Ten Hag có lẽ đã tiến xa hơn bất kỳ người tiền nhiệm nào trong việc cố gắng tìm ra thứ bóng đá mà Man United nên chơi hàng tuần. Mong muốn đưa Man United trở thành đội chuyển đổi thế trận tốt nhất thế giới mà ông đã tuyên bố không chỉ xuất phát từ những nguyên tắc của riêng ông, mà còn từ sự đánh giá của giới một điệu Man United. Họ muốn thấy một Man United hào hoa, những trận đấu đôi công, phản công chớp nhoáng, tốc độ và thần thái thật mạnh mẽ trên mặt trận tấn công, những cầu thủ chạy cánh sôi động, những pha lội ngược dòng hào hùng, nhiều bàn thắng, kịch tính muộn màng. Và một lần nữa, bạn phải nói với sự mỉa mai hơn, nhiệm vụ đã hoàn thành. Man United đã ghi 8 bàn trong 10 phút đầu tiên, thắng 7 trận trong 10 phút cuối, thủng lưới 13 lần từ phút 87 trở đi. Nhưng họ đã không thể giành được chiến thắng trong 11 trận đấu dẫn trước đối thủ trên mọi đấu trường. Các trận đấu của họ mùa này có trung bình 3,4 bàn thắng. Không kết quả tối ưu cho Man United nhưng tính giải trí thì rất cao. Còn giải trí theo nghĩa gì thì tùy bạn. Trong khi những cầu thủ như Alejandro Garnacho và Kobbie Mainoo đã phát triển thành những tài năng không thể thiếu, Rasmus
Hotland đã tìm được chỗ đứng trong một giải đấu khó khăn. Diogo Dalot đã tiến bộ, Willy Cambola đã gây ấn tượng, Bruno Fernandes vẫn đang gánh vác tốt trách nhiệm. Onana, Amrabat, Marcus Rashford và Mason Mount đã gặp khó khăn nhưng không tệ đến mức không thể cứu vãn được. Vấn đề là thế này, sau tất cả nỗi kinh hoàng trong 12 tháng qua, người ta lại nói đến chuyện thay huấn luyện viên ở Man United. Vì vậy, chu kỳ bắt đầu lại. Thomas Tuchel, Gareth Southgate, Graham Potter đó là những cái tên đang được gọi vang. Một loạt bản hợp đồng mới, cải tổ đội hình, bình minh mới và hy vọng mới. Rồi sau đó, hãy cho huấn luyện viên thời gian, hãy cho những cầu thủ mới một cơ hội để ổn định. Các bàn thắng muộn, chiến thắng hào hùng, Rashford đã trở lại. Kế đến là các cầu thủ không hài lòng với việc tập luyện, nguồn tin phòng thay đổi dấu tên cho biết ABC, XYZ gì đấy. Rồi lại công cuộc tìm kiếm huấn luyện viên mới. Chào mừng đến với Manchester United, nơi quá trình chuyển đổi không bao giờ kết thúc. Giá trị nhất làng thể thao thế giới. Manchester United MU đã trở thành câu lạc bộ CLB bóng đá có giá trị nhất thế giới. Cùng với đó là 20 đội bóng thuộc giải bóng đá nhà nghề Mỹ Major League Soccer MLS nằm trong danh sách top 50 toàn cầu. Trong số liệu do Sportico tổng hợp, MU được định giá 6,2 tỷ USD cùng với Real Madrid 6,06 tỷ USD, Barcelona 5,28 tỷ USD, Liverpool 5,11 tỷ USD và Bayern Munich 4,8 tỷ USD để hình thành top 5 câu lạc bộ giá trị nhất thế giới. Los Angeles FC 1,15 tỷ USD là đội bóng MLS có thứ hạng cao nhất ở vị trí thứ 15 cùng với Atlanta United, Inter Miami. LA Galaxy và New York City FC đều nằm trong top 20 Premier League, là giải đấu có nhiều đại diện thứ hai trong danh sách với 9 câu lạc bộ trong top 50. Tuy nhiên, mức định giá của họ là 29 tỷ USD, gần gấp đôi so với 20 câu lạc bộ MLS 15,1 tỷ USD. Các câu lạc bộ La Liga có tổng giá trị cao thứ 3 với 13 tỷ USD, nhưng chỉ có 3 câu lạc bộ là Real Madrid, Barcelona và Atletico Madrid nằm trong danh sách. Serie A có 6 câu lạc bộ trong danh sách nhưng không có đội bóng nào trong top 10, trong đó Juventus thứ 11 trị giá 1,77 tỷ USD, Milan thứ 14 trị giá 1,2 tỷ USD và Inter thứ 16 trị giá 1,06 tỷ USD dẫn đầu định giá các câu lạc bộ Italy. Tuy nhiên, 4 câu lạc bộ đại diện của Bundesliga với tổng giá trị 7,6 tỷ USD đã làm lu mờ định giá của Serie A 6,1 tỷ USD. Mô hình định giá câu lạc bộ của Sportico tương tự như danh sách tỷ phú của Forbes. Sportico tính toán dòng doanh thu dựa trên số liệu do tài khoản câu lạc bộ công bố. Số liệu doanh thu được chia thành 3 loại: phát sóng, thương mại và ngày thi đấu. Phát sóng bao gồm cả các hợp đồng truyền thông trong nước và quốc tế cùng với tiền thưởng của các giải đấu. Doanh thu thương mại dựa trên thu nhập từ tài trợ, quảng cáo, dịch vụ ăn uống và các sự kiện ngoài ngày thi đấu. Với các thỏa thuận tài trợ trang phục thi đấu và sân vận động giúp tăng những con số này. Doanh thu ngày thi đấu có nguồn gốc từ việc bán vé, thu nhập từ thành viên các giải đấu cúp và vé bán trước mùa giải thường là vé xem cả mùa. Ngoài ra, Sportico cho biết họ sử dụng hệ số nhân dành riêng cho từng đội mà họ mô tả là dựa trên nhiều yếu tố, bao gồm doanh số trước đây, thị trường, quy mô, độ bão hòa và sự quan tâm của chủ sở hữu tiềm năng, sự ủng hộ từ người hâm mộ, sức mạnh của thương hiệu, hiệu suất chiến thắng trên sân và gần đây, các điều khoản cho thuê hạ tầng, gánh nặng nợ nần và các nghĩa vụ bổ sung, cũng như dự kiến về kinh tế của đội và việc tham dự những giải đấu trong tương lai. Điều này cũng bao gồm các yếu tố bên ngoài, bao gồm cả việc liệu các câu lạc bộ có thể xuống hạng hay không.